Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách làm xì lanh dẻo tại nhà nha. Ok, bắt đầu video ho, let's go. Đang có một cái xì lanh và một cái chén, một cái muỗng. Ok, và bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn làm nha. Rồi ok, bây giờ mấy bạn gỡ hộp xì lanh giùm mình nha. Đây. Các bạn đổ vào cái này hoặc là các bạn đổ vào cái này cũng được nha. Ok, mình để cái này cho nó bự rồi mình sẽ có cái này nữa. Rồi các bạn lấy cho mình một cái bình nước của các bạn. Các bạn chế một miếng nước thôi nè, một xíu thôi. Ok, một xíu nè. Xong rồi bạn nhàn nó từ từ. Các bạn nhàn từ từ nha. Cái slime nó kết hợp với nước từ từ nó mềm nha. Rồi bây giờ các bạn đợi mình nhào với nha. Rồi nãy giờ mình cũng trộn được 20 phút rồi nè. Rồi các bạn nhìn thành phẩm nha. Rồi mình tới ở đây. Các bạn nghe tiếng nha. Rồi mình sẽ lấy cái hộp này. Nó rất là đã cái tiếng luôn. Đây. Đó. Ok, cũng trộn được 20 phút rồi nè. Đây là thành phẩm nha các bạn. Cái là mình làm slime bơ đó mới dẻo. Slime thường với thì xanh trong hoặc slime đục nó cũng dẻo. Các bạn phải trộn nước khoảng từ từ nha. Tại cái này hôm qua mình đã trộn nước rồi nên nó mềm sẵn một tí rồi á nha các bạn. Mà các bạn trộn xong cái thành phẩm như thế này nè. Và mình nghĩ các bạn cũng sẽ làm thành công thôi. Nè, giống như vậy nè. Các bạn muốn mua các bạn bấm lên Shopee á, các bạn bấm muỗng ăn kem á, màu hồng á, nè. Mình chỉ có màu hồng, mình chỉ mua màu hồng thôi các bạn. Rồi. Ok, vậy tới đây thôi, mình chỉ cho bạn được cái này thôi. Phần 2 mình sẽ chỉ cho các bạn phần